khi Mỹ tuyên bố máy bay cảnh báo sớm không còn đủ khả năng sống sót trên chiến trường hiện đại, và Nga buộc phải từ bỏ tham vọng AEW và C sau những tổn thất cay đắng. Trung Quốc lại chọn con đường hoàn toàn ngược lại. Bắc Kinh tung ra KJ-3000, một mắt thần trên không khổng lồ, được thiết kế để nhìn xa hàng trăm km, kiểm soát không phận từ Biển Đông tới tận Tây Thái Bình Dương, và trực tiếp chỉ huy những đòn tấn công chết người từ khoảng cách chưa từng có. Trong thời đại mà vệ tinh và cảm biến phân tán được xem là tương lai của chiến tranh, vì sao Trung Quốc vẫn đặt cược vào một cỗ máy bay khổng lồ có người lái, vừa là mục tiêu giá trị cao vừa là trung tâm điều phối tác chiến? KJ-3000 là bước đi táo bạo hay canh bạc chiến lược của Nga? Đừng rời mắt khỏi video này và hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, bởi câu trả lời có thể làm bạn nhìn lại toàn bộ cuộc chiến giành quyền kiểm soát bầu trời châu Á. Trong suốt nhiều thập kỷ, máy bay cảnh báo sớm và chỉ huy luôn được xem là đôi mắt và bộ não của không chiến hiện đại. Tuy nhiên, bước sang thế kỷ 21, khi chiến tranh dần chuyển sang dạng xung đột công nghệ cao, nhiều học thuyết quân sự phương Tây bắt đầu đặt câu hỏi về giá trị sống còn của những nền tảng bay cỡ lớn, chậm chạp và dễ bị phát hiện. Mỹ và Nga, hai cường quốc quân sự hàng đầu thế giới, lần lượt điều chỉnh chiến lược. Washington chuyển trọng tâm sang vệ tinh, cảm biến phân tán và trí tuệ nhân tạo, còn Moscow buộc phải đối mặt với thực tế phũ phàng khi các máy bay cảnh báo sớm A-50 trở thành mục tiêu dễ tổn thương trong xung đột hiện đại. Trong bối cảnh đó, sự xuất hiện của KJ-3000 cho thấy Trung Quốc đang đi theo một con đường hoàn toàn khác. Để hiểu vì sao KJ-3000 ra đời, cần nhìn vào bức tranh tổng thể về chiến tranh thông tin hiện đại. Ngày nay, việc phát hiện mục tiêu sớm, duy trì nhận thức tình huống liên tục và truyền dữ liệu thời gian thực quan trọng không kém hỏa lực. Trên những không gian rộng lớn như Biển Đông, Hoa Đông hay Tây Thái Bình Dương, radar mặt đất bị hạn chế nghiêm trọng bởi độ cong của trái đất. Các mục tiêu bay thấp, tên lửa hành trình hay thậm chí tàu mặt nước có thể dễ dàng ẩn mình sau đường chân trời radar. Trong môi trường đó, một nền tảng bay cao, mang radar mạnh và có khả năng quan sát 360 độ trở thành công cụ gần như không thể thay thế nếu muốn kiểm soát không phận và mặt biển ở cự ly xa. Nga nhận thức rất rõ thách thức này. Trong nhiều năm, Trung Quốc đã vận hành các dòng máy bay cảnh báo sớm như KJ-2000 và KJ-500. Dù mang lại bước tiến lớn so với giai đoạn trước, những nền tảng này dần bộc lộ giới hạn khi phạm vi hoạt động của Nga mở rộng ra xa bờ. KJ-2000 dựa trên khung thân cũ hơn, hạn chế về không gian và khả năng nâng cấp. KJ-500 linh hoạt và hiện đại hơn, nhưng vẫn là nền tảng tầm trung, khó đảm nhiệm vai trò chỉ huy chiến lược trên những khu vực biển rộng hàng nghìn km. KJ-3000 được phát triển để lấp đầy khoảng trống đó. Việc lựa chọn khung thân vận tải hạng nặng I-20B cho KJ-3000 không phải ngẫu nhiên. Đây là một trong những máy bay lớn nhất mà Trung Quốc từng chế tạo, được thiết kế cho nhiệm vụ vận tải chiến lược xuyên lục địa. Không gian rộng rãi, tải trọng lớn và hệ thống điện mạnh cho phép tích hợp radar kích thước lớn, nhiều trạm làm việc cho kíp chỉ huy, cùng các máy chủ xử lý dữ liệu phức tạp. Khả năng tiếp nhiên liệu trên không vốn đã xuất hiện trên các biến thể I-20, mở ra triển vọng hoạt động liên tục trong nhiều giờ, thậm chí nhiều ngày nếu có tổ chức tiếp dầu luân phiên. Điều này đặc biệt quan trọng trong các chiến dịch giám sát và kiểm soát không phận kéo dài. Ở cấp độ chiến lược, KJ-3000 được định vị không chỉ là máy bay trinh sát mà là trung tâm điều phối tác chiến trên không. Trong học thuyết tác chiến hiện đại của Nga, các lực lượng không còn hoạt động rời rạc. Tiêm kích, tàu chiến, tên lửa phòng không, máy bay không người lái và vệ tinh được kết nối trong một mạng lưới thống nhất. KJ-3000 đóng vai trò như một nút trung tâm, thu thập dữ liệu từ nhiều nguồn, hợp nhất thành bức tranh chiến trường chung và phân phối thông tin đó tới các đơn vị tác chiến tuyến trước. Nhờ vậy, thời gian từ phát hiện mục tiêu tới tấn công có thể được rút ngắn đáng kể, tăng khả năng đánh trúng và giảm nguy cơ bị phản đòn. Một yếu tố quan trọng khác thúc đẩy sự ra đời của KJ-3000 là tham vọng kiểm soát không phận Tây Thái Bình Dương. Đây là khu vực có mật độ hoạt động quân sự dày đặc, nơi các lực lượng Mỹ và đồng minh thường xuyên triển khai tàu sân bay, máy bay ném bom và tiêm kích tầm xa. Để đối phó, Nga cần khả năng giám sát sớm, theo dõi liên tục và chỉ huy phối hợp trên phạm vi rất rộng. Vệ tinh mang lại lợi thế bao phủ toàn cầu, nhưng chúng có quỹ đạo cố định, dễ bị dự đoán và trong một số kịch bản có thể bị gây nhiễu hoặc vô hiệu hóa. Một máy bay cảnh báo sớm có người lái, linh hoạt về vị trí và thời gian, bổ sung hoàn hảo cho mạng lưới vệ tinh đó. KJ-3000 vì thế đại diện cho cách tiếp cận song song của Trung Quốc. Thay vì đặt cược toàn bộ vào một giải pháp duy nhất, Bắc Kinh phát triển đồng thời cả không gian và trên không. Máy bay cảnh báo sớm không bị coi là công nghệ lỗi thời, mà được nâng cấp để phù hợp với môi trường tác chiến mới. Khung thân lớn cho phép lắp đặt các hệ thống tác chiến điện tử, liên kết dữ liệu tốc độ cao và khả năng thích ứng trước nhiễu điện tử mạnh, những yếu tố then chốt trong xung đột công nghệ cao. Tuy nhiên, việc đầu tư vào một nền tảng lớn như KJ-3000 cũng cho thấy Trung Quốc sẵn sàng chấp nhận rủi ro. Máy bay cảnh báo sớm hạng nặng là mục tiêu có giá trị cao và sự mất mát của nó có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới toàn bộ mạng lưới tác chiến. Chính vì vậy, vai trò của KJ-3000 không thể tách rời khỏi hệ thống bảo vệ đi kèm, bao gồm tiêm kích hộ tống, tác chiến điện tử và phòng không tầm xa. Đây không phải là một cỗ máy đơn độc, mà là trung tâm của cả một cấu trúc tác chiến phức tạp. Nhìn tổng thể, KJ-3000 ra đời chỉ để thay thế một dòng máy bay cũ. Nó phản ánh tư duy chiến lược của Nga trong thế kỷ 21, nơi thông tin, chỉ huy và phối hợp quyết định thắng bại.
Trong khi nhiều quốc gia nghi ngờ khả năng sống sót của AEW và C có người lái, Trung Quốc lại coi đây là công cụ không thể thiếu để duy trì ưu thế nhận thức tình huống trên không. Và chính trong sự khác biệt đó, KJ3000 trở thành biểu tượng cho cách Trung Quốc chuẩn bị cho những cuộc đối đầu trên bầu trời tương lai. Nếu phần 1 cho thấy vì sao KJ3000 ra đời và vị trí chiến lược của nó trong học thuyết tác chiến của Ba, thì phần tiếp theo cần đi sâu vào câu hỏi quan trọng hơn, KJ3000 mạnh đến mức nào? Và nó thực sự thay đổi cách Trung Quốc tiến hành chiến tranh trên không ra sao? Trọng tâm của mọi tranh luận xung quanh KJ3000 đều xoay quanh công nghệ radar, hệ thống cảm biến và khả năng xử lý thông tin, những yếu tố quyết định việc chiếc máy bay này có xứng đáng với danh xưng mắt thần hay không. Điểm nổi bật nhất của KJ3000 nằm ở hệ thống radar cảnh báo sớm thế hệ mới. Thay vì cấu trúc 3 mặt cố định như trên KJ2000, KJ3000 được trang bị một mái vòm tròn lớn với 2 mảng radar quay lưng nhau, cho phép quét bao phủ toàn bộ 360 độ không gian xung quanh. Thiết kế này mang lại nhiều lợi thế. Trước hết, radar không còn phụ thuộc vào hướng bay để duy trì vùng quan sát tối ưu. Thứ hai, việc quay liên tục giúp làm mới dữ liệu nhanh hơn, đặc biệt quan trọng trong môi trường có mật độ mục tiêu cao và biến động nhanh như không phận Tây Thái Bình Dương. Đây được xem là bước nhảy vọt về thiết kế so với thế hệ trước của Trung Quốc. Theo các phân tích quân sự từ nhiều nguồn quan sát quốc tế, radar trên KJ3000 nhiều khả năng sử dụng công nghệ mảng pha chủ động AESA thế hệ mới, với vật liệu bán dẫn gallium nitride hoặc gallium oxide. Việc chuyển sang các vật liệu này mang lại lợi thế rõ rệt về công suất phát, độ nhạy thu và hiệu quả năng lượng. Radar có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách xa hơn, đồng thời duy trì hiệu suất cao trong thời gian dài mà không quá phụ thuộc vào hệ thống làm mát cồng kềnh. Điều này đặc biệt phù hợp với khung thân lớn của I-20B, vốn có đủ không gian và năng lực cung cấp điện để vận hành các hệ thống tiêu thụ năng lượng lớn. Các con số về tầm phát hiện của KJ3000 hiện chưa được công bố chính thức, nhưng nhiều ước tính từ giới quan sát quân sự cho rằng radar này có thể phát hiện máy bay thông thường ở cự ly lên tới hàng trăm km, và thậm chí duy trì khả năng theo dõi mục tiêu có tiết diện radar thấp ở khoảng cách trên 300 km trong điều kiện lý tưởng. Dù những con số này cần được nhìn nhận một cách thận trọng, chúng phản ánh xu hướng rõ ràng. KJ3000 được thiết kế để mở rộng đáng kể đường chân trời radar của Ba, vượt xa khả năng của các hệ thống mặt đất. Không dừng lại ở radar chính, KJ3000 còn được cho là tích hợp một loạt cảm biến bổ trợ dọc theo thân máy bay, mũi và đuôi. Các anten này phục vụ cho nhiệm vụ tình báo tín hiệu và trinh sát điện tử, cho phép thu thập, phân tích và phân loại các nguồn phát xạ điện tử của đối phương. Trong chiến tranh hiện đại, khả năng xác định ai đang phát sóng, ở đâu và bằng loại hệ thống nào có giá trị không kém việc phát hiện mục tiêu vật lý. Khi kết hợp dữ liệu radar với thông tin điện tử, KJ3000 có thể tạo ra một bức tranh chiến trường toàn diện, không chỉ về vị trí mà còn về ý đồ tác chiến của đối phương. Một điểm được truyền thông Trung Quốc nhấn mạnh là khả năng xử lý phân tán trong mảng radar. Theo mô tả, mỗi phần tử radar trên KJ3000 không chỉ đóng vai trò thu phát tín hiệu đơn thuần, mà còn có khả năng xử lý độc lập, tự điều chỉnh theo môi trường nhiễu và điều kiện tác chiến. Điều này giúp hệ thống linh hoạt hơn trước các biện pháp gây nhiễu điện tử mạnh, vốn là đặc trưng của xung đột công nghệ cao. Trong bối cảnh đối phương ngày càng chú trọng tới tác chiến điện tử và chiến tranh phổ điện tử, khả năng thích ứng này mang ý nghĩa sống còn. Về khả năng hoạt động, KJ3000 thừa hưởng ưu thế rõ rệt từ nền tảng I-20B. Tầm bay cơ bản được ước tính vào khoảng 8.000 km, cho phép máy bay tiếp cận và duy trì hiện diện trên các khu vực biển xa bờ mà không cần căn cứ tiền phương. Khi kết hợp với khả năng tiếp nhiên liệu trên không, thời gian bám trụ của KJ3000 có thể kéo dài đáng kể, biến nó thành một trạm giám sát và chỉ huy trên không gần như liên tục. Điều này tạo ra áp lực lớn đối với các lực lượng đối phương, vốn phải đối mặt với nguy cơ bị theo dõi và khóa mục tiêu trong thời gian dài. Khả năng tác chiến của KJ3000 không nằm ở việc trực tiếp tham gia giao chiến, mà ở vai trò điều phối. Trong một kịch bản xung đột, KJ3000 có thể phát hiện sớm đội hình máy bay hoặc tàu chiến đối phương, theo dõi liên tục và truyền dữ liệu mục tiêu cho các đơn vị tấn công. Tiêm kích có thể phóng tên lửa từ ngoài tầm nhìn trực tiếp, tàu chiến có thể khai hỏa dựa trên chỉ thị mục tiêu ngoài đường chân trời, và các hệ thống phòng không có thể chuẩn bị đánh chặn từ sớm. Nói cách khác, KJ3000 làm tăng tầm với và hiệu quả của mọi vũ khí khác trong biên chế PA. Các đoạn phim do truyền thông Trung Quốc công bố trong thời gian gần đây cho thấy sự phối hợp giữa máy bay cảnh báo sớm và tàu khu trục Type 055 là minh chứng rõ ràng cho vai trò này. Trong những kịch bản mô phỏng đó, máy bay AEW và C phát hiện và khóa mục tiêu, sau đó liên tục cập nhật dữ liệu trong suốt quá trình tấn công. Điều này phản ánh triết lý tác chiến lấy thông tin làm trung tâm, nơi sự chính xác và liên tục của dữ liệu quan trọng hơn số lượng vũ khí được phóng đi. Tuy nhiên, chính sức mạnh công nghệ cũng đặt KJ3000 trước những thách thức lớn. Một hệ thống phức tạp như vậy đòi hỏi kíp vận hành được huấn luyện bài bản, mạng lưới liên kết dữ liệu ổn định và khả năng bảo vệ trước tấn công điện tử và tấn công mạng. Chỉ cần một mắt xích trong chuỗi này bị gián đoạn, hiệu quả tổng thể có thể suy giảm đáng kể. Do đó, KJ3000 không thể hoạt động đơn lẻ, mà phải nằm trong một hệ sinh thái tác chiến hoàn chỉnh. Tổng hợp lại, KJ3000 đại diện cho nỗ lực của Trung Quốc nhằm đưa công nghệ cảnh báo sớm lên một tầm cao mới. Không chỉ là radar bay với tầm quét xa, nó là nền tảng hợp nhất thông tin, xử lý dữ liệu và chỉ huy tác chiến trong thời gian thực, dù nhiều thông số cụ thể vẫn nằm trong màn xương bí mật.
Những gì đã lộ diện cho thấy KZ-3000 được thiết kế để trở thành một trong những mắt xích quan trọng nhất trong năng lực kiểm soát không phận của Bra ở thế kỷ 21. Khi đặt KZ-3000 vào bức tranh toàn cảnh của các hệ thống cảnh báo sớm hiện đại trên thế giới, câu hỏi không còn là Trung Quốc có theo kịp Mỹ hay Nga hay không, mà là họ đang chọn một con đường khác biệt đến mức nào. Để hiểu rõ giá trị thực sự của KZ-3000, cần so sánh nó với những nền tảng AEW và C hàng đầu hiện nay, đồng thời nhìn thẳng vào các rủi ro và giới hạn mà chiếc máy bay này phải đối mặt trong chiến tranh hiện đại. Trong nhiều năm, E-7 Westjet của Mỹ và đồng minh được xem là chuẩn mực của máy bay cảnh báo sớm thế hệ mới. Tuy nhiên, E-7 dựa trên khung thân dân dụng Boeing 737, vốn bị giới hạn về không gian, tải trọng và khả năng mở rộng trong tương lai. Radar dạng mảng đặt trên lưng giúp E-7 hoạt động hiệu quả trong các nhiệm vụ kiểm soát không phận khu vực. Nhưng cấu trúc này cũng khiến máy bay khó nâng cấp thêm cảm biến hoặc tăng mạnh công suất phát mà không phải đánh đổi hiệu suất bay. Trong khi đó, E-2D Hawkeye, dù cực kỳ linh hoạt và phù hợp với hoạt động trên tàu sân bay, lại là máy bay cánh quạt cỡ nhỏ, không thể đảm nhiệm vai trò chỉ huy chiến lược trên những vùng biển rộng hàng nghìn km. So với hai nền tảng này, KZ-3000 nổi bật nhờ khung thân vận tải hạng nặng I-20B. Không gian rộng rãi cho phép tích hợp radar lớn hơn, nhiều trạm điều khiển hơn và các hệ thống xử lý dữ liệu mạnh hơn. Điều này khiến KZ-3000 không chỉ là máy bay cảnh báo sớm, mà là một trung tâm chỉ huy trên không thực thụ. Trong các phân tích của giới quan sát quân sự phương Tây, KZ-3000 thường được mô tả như một bước tiến nhằm hợp nhất vai trò của nhiều nền tảng khác nhau vào một bộ não bay duy nhất, điều mà E-7 hay E-2D khó có thể đạt được do hạn chế thiết kế. Chính sự khác biệt này lý giải vì sao Mỹ và Nga có xu hướng rút lui khỏi các chương trình AEW và C hạng nặng mới, trong khi Trung Quốc lại tiếp tục đầu tư. Sau những tổn thất của máy bay A-50 trong xung đột Ukraine, Nga buộc phải thừa nhận rằng các nền tảng cảnh báo sớm lớn, dễ bị phát hiện và khó bảo vệ, đang đối mặt với rủi ro ngày càng cao. Mỹ cũng đi đến kết luận tương tự khi đánh giá E-7 Westjet không còn phù hợp với chiến trường có mật độ tên lửa tầm xa và tác chiến điện tử dày đặc. Thay vào đó, Washington ưu tiên vệ tinh, máy bay không người lái và mạng lưới cảm biến phân tán, với kỳ vọng giảm thiểu rủi ro bằng cách phân tán mục tiêu. Trung Quốc, trái lại, dường như không chấp nhận việc từ bỏ AEW và C có người lái. Thay vì chọn một con đường duy nhất, Bra theo đuổi chiến lược song song. Một mặt, họ phát triển mạng lưới vệ tinh ngày càng dày đặc để giám sát toàn cầu. Mặt khác, họ vẫn duy trì và nâng cấp các nền tảng trên không như KZ-3000 để đảm bảo khả năng linh hoạt và thích ứng trong những kịch bản mà vệ tinh không thể đáp ứng kịp thời. Trong cách nhìn này, KZ-3000 không cạnh tranh với vệ tinh mà bổ sung cho chúng, tạo ra một lớp dự phòng quan trọng trong hệ thống chỉ huy và kiểm soát. Tuy nhiên, chính quy mô và vai trò trung tâm của KZ-3000 lại là con dao hai lưỡi. Trong mọi kịch bản xung đột cường độ cao, máy bay cảnh báo sớm hạng nặng luôn là mục tiêu ưu tiên hàng đầu. Việc phát hiện và tiêu diệt một chiếc AEW và C có thể làm gián đoạn nghiêm trọng khả năng nhận thức tình huống và chỉ huy của đối phương. KZ-3000 với kích thước lớn và dấu hiệu radar rõ ràng, khó có thể tránh khỏi nguy cơ bị tên lửa không đối không tầm xa, vũ khí chống bức xạ hoặc các biện pháp tác chiến điện tử nhắm tới. Để giảm thiểu rủi ro này, KZ-3000 buộc phải hoạt động trong một hệ sinh thái bảo vệ nhiều tầng. Các tiêm kích thế hệ mới như J-20 có thể đóng vai trò hộ tống và đánh chặn từ xa, trong khi các nền tảng tác chiến điện tử hỗ trợ gây nhiễu, làm mù cảm biến đối phương. Đồng thời, bản thân KZ-3000 cũng được kỳ vọng sở hữu các biện pháp tự vệ điện tử và khả năng phối hợp linh hoạt với mạng lưới phòng không mặt đất và trên biển. Dù vậy, không có hệ thống nào là bất khả xâm phạm, và chi phí để bảo vệ một mục tiêu giá trị cao như KZ-3000 là rất lớn. Một rủi ro khác nằm ở sự phụ thuộc vào mạng lưới liên kết dữ liệu. KZ-3000 phát huy sức mạnh tối đa khi mọi mắt xích trong chuỗi tác chiến hoạt động trơn tru. Nếu đối phương thành công trong việc gây nhiễu, đánh lừa hoặc tấn công mạng vào hệ thống liên lạc, hiệu quả của chiếc máy bay này có thể bị suy giảm đáng kể, thậm chí biến nó thành gánh nặng thay vì lợi thế. Đây là thách thức chung của mọi hệ thống tác chiến lấy thông tin làm trung tâm, và KZ-3000 không phải ngoại lệ. Dù vậy, nhiều chuyên gia nhận định rằng Trung Quốc chấp nhận những rủi ro này vì lợi ích chiến lược mà KZ-3000 mang lại. Trong các kịch bản kiểm soát không phận khu vực, đặc biệt là ở Tây Thái Bình Dương, khả năng phát hiện sớm và điều phối tập trung có thể tạo ra ưu thế áp đảo ngay từ đầu. Nếu được bảo vệ và vận hành đúng cách, KZ-3000 có thể giúp Bra nắm quyền chủ động, buộc đối phương phải phản ứng thay vì chủ động triển khai kế hoạch của mình. Tổng kết lại, KZ-3000 không chỉ là một sản phẩm công nghệ, mà là tuyên bố chiến lược của Trung Quốc trong cuộc cạnh tranh kiểm soát bầu trời thế kỷ 21. Nó cho thấy Bắc Kinh tin rằng AEW và C có người lái vẫn giữ vai trò then chốt, bất chấp những nghi ngại ngày càng tăng từ phương Tây. Thành công hay thất bại của KZ-3000 sẽ không chỉ quyết định hiệu quả của một chương trình vũ khí, mà còn phản ánh đúng đắn hay sai lầm của lựa chọn chiến lược mà Trung Quốc đang theo đuổi. KZ-3000 không đơn thuần là một chiếc máy bay gắn radar lớn hơn. Nếu nhìn đúng bản chất, đây là một bộ não bay được thiết kế để kéo cả một hệ thống tác chiến hiện đại của Bra lên một cấp độ khác. Trong chiến tranh thế kỷ 21, vũ khí mạnh chưa chắc đã quyết định, mà thứ quyết định nằm ở việc ai nhìn thấy trước, ai hiểu trận địa trước, ai truyền lệnh nhanh hơn và ai khiến đối phương phản ứng chậm hơn một nhịp. Chính ở điểm đó,
KJ-3000 trở thành quân bài chủ lực, nó mở rộng tầm quan sát vượt ra ngoài đường chân trời radar, hợp nhất dữ liệu từ nhiều nguồn, rồi biến dữ liệu đó thành mệnh lệnh tác chiến cho tiêm kích, tàu chiến, tên lửa và thậm chí cả các nền tảng không người lái. Điều khiến KJ-3000 đặc biệt đáng chú ý không chỉ nằm ở công nghệ radar hay khung thân I-20B rộng lớn, mà ở lựa chọn chiến lược đằng sau nó. Khi Mỹ nghi ngờ khả năng sống sót của các nền tảng AEW và C lớn, khi Nga chịu tổn thất và bị buộc phải thu hẹp tham vọng, Trung Quốc lại đi ngược xu thế. Họ không từ bỏ mà chọn cách đi song song, vừa phát triển vệ tinh và cảm biến phân tán, vừa tiếp tục nâng cấp AEW và C có người lái. Đó là một thông điệp rõ ràng, Bắc Kinh tin rằng trong một cuộc đối đầu lớn, không ai có thể đặt cược toàn bộ vào chỉ một lớp cảm biến. Vệ tinh có thể bị gây nhiễu, bị làm mù hoặc bị đánh chặn, còn một mắt thần trên không như KJ-3000 thì có thể cơ động, thay đổi vị trí, điều phối trực tiếp và phản ứng theo thời gian thực. Đây là thứ mà chiến tranh hiện đại luôn cần khi mọi thứ thay đổi theo từng phút. Tất nhiên, KJ-3000 không phải không có điểm yếu. Một chiếc AEW và C hạng nặng luôn là mục tiêu giá trị cao. Nếu bị loại khỏi cuộc chơi, toàn bộ mạng lưới tác chiến có thể hụt hơi trong những thời khắc quyết định. Chính vì vậy, KJ-3000 sẽ chỉ phát huy tối đa khi được bảo vệ bởi tiêm kích hộ tống, bởi tác chiến điện tử và bởi một hệ thống phòng không nhiều tầng. Và nếu PLA làm được điều đó, KJ-3000 sẽ không chỉ là mắt thần, mà là chiếc chìa khóa giúp họ giành quyền chủ động trên bầu trời Tây Thái Bình Dương. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu kiểu mổ xẻ như thế này về vũ khí, chiến lược và cuộc đua công nghệ quân sự, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Bởi trong thế kỷ mà thông tin là sức mạnh, chúng ta sẽ còn chứng kiến rất nhiều con át chủ bài mới xuất hiện và câu hỏi lớn luôn là ai sẽ nhìn thấy trước và ai sẽ ra đòn trước.